Thu phục rồng chúa Nando Pananda. Hôm ấy trưởng dạ Anathapindika sau khi nghe xong thời pháp tại Jetavanaramma, ông rất hoan hỷ về quả báo của sự cúng dường tam bảo, nên cung kính đảnh lễ Đức Phật rồi thưa rằng: bạch Đức Thế Tôn, con muốn làm phước sự không mệt mỏi. Vậy thì ngày mai kính thỉnh Đức Thế Tôn cùng với tăng chúng tỳ khưu 500 vị đến Tư Gia để cho gia đình con được đặt bát cúng dường. Đức Thế Tôn im lặng nhận lời. Vào canh chót đêm ấy, như lệ thường, Đức Phật nhập đại bi định, xuống cận hành định, rồi quán xét khắp thế gian, xem có chúng sanh nào hữu duyên có thể hóa độ chăng. Trong vùng ánh sáng trong suốt của tâm trí thuần tịnh, rồng chúa Nando Pananda hiện ra. Đức Phật biết rằng nó có đủ duyên lành. Mặc dầu là loài rồng rất hung dữ, đặt đầy tà kiến, không có đức tin, lại nhiều năng lực thần thông, nhưng cuối cùng nó cũng biết tìm về nương tựa nơi ba ngôi tam bảo. Vậy ai là người có khả năng thu phục được rồng chúa này? Đức Phật biết rằng Ma Moggallana là người có năng lực kỳ diệu đó. Trời vừa hửng sáng, lúc chim muông reo hót líu lo trên cành, khi sương mù ban mai lạnh lạnh len vào cửa sổ, Đức Thế Tôn hé mở hương phòng, gọi người thị giả trung tín: này Ananda, ông hãy cho người thông báo tập trung 500 vị tỳ khưu có thần thông, đặc biệt là phải có Maha Moggallana, để cùng với Như Lai đi chơi một cõi xa. Đức Ananda ngạc nhiên, Đức Thế Tôn đi vân du chốn nào, trên đường đến tam thập tam thiên. Thế thì lời cung thỉnh đặt bát cúng dường trưa nay của trưởng dạ Anathapindika phải trả lời làm sao bạch Đức Tôn Sư? Đức Phật mỉm cười: Như Lai có quên lời hứa ấy đâu. Biết là mọi việc đã được sắp xếp trong vùng trán sáng ngời của bậc siêu nhân ấy, tôn giả Ananda không dám hỏi gì nữa, cúi đầu lui la, lặng lẽ đi lo nhiệm vụ của mình. Cũng vào sáng hôm ấy, tại Giang Sơn Riêng, Long Vương Nando Pananda tổ chức cuộc vui chơi linh đình cao sang và xa xỉ nhất. Rồng chúa ỷ thế có nhiều oai lực, đã tự biến hóa ra một cung điện nguy nga tráng lệ, ngự giữa sông nước, với lầu các điệp trùng, với lưu ly xà cừ hổ phách lấp lánh. Rồng chúa ngồi trên ngai có lọng trắng che, phủ bằng viền kim tuyến, đoanh vây chung quanh hầu thiếp thị nữ sắc đẹp nõn nường. Xa về phía đối diện, thấp hơn là bá quan văn võ, cũng áo mũ cân đai, y như một tiểu triều đình ở cõi người. Tất cả bọn chúng ở trên bửu đài, kết thành hình móng ngựa. Thị vệ, thị nữ diêm dúa và lè loẹt simi lợn lờ tới lui bưng hầu thức ăn nước uống. Tất cả đều là mỹ vị thượng phẩm của chốn Long Cung. Vua tôi ai nấy đều hễ hả nói cười, nhai nuốt ngồm ngoàm, ngôn lời như vợ chợ. Trong lúc ấy, ở giữa dựng một khán đài lộ thiên, để những nghệ sĩ, nghệ nhân ưu tú trổ tài biểu diễn cho tôi chúa cùng xem. Những thanh niên rồng làm nhạc công, sử dụng những nhạc khí hình cá sấu, hình cua, hình thuồng luồng, tạo nên những âm thanh lạ lùng quái dị. Những thiếu nữ rồng là những vũ công kỳ tài, trổ ngón nghề thiện xảo, uốn éo những vũ điệu rong rêu trao tình gì đó mà thế gian không ai có thể tưởng tượng ra được. Thế nhưng tất cả đều say mê lắng nghe, thưởng thức đến xuất thần hồn. Ngay lúc ấy, Đức Phật cùng với 500 vị tỳ khưu đầy oai lực của giáo hội đang bay qua khoảng không gian phía trên địa phận cung điện của rồng chúa, như một dải mây vàng vắt trên nền trời. Một long dân trông thấy hiện tượng lạ lùng, chỉ trỏ rồi la toán lên: coi kìa, một chúa hoàng long vĩ đại của cõi giới nào xuất hiện giữa trời kìa. Rồng chúa Nando Pananda nhiều kiến thức hơn.
trông thấy biết ngay đấy là ai. Hình ảnh ấy như chọc tức, như khiêu khích, làm cho nó nổi cơn thịnh nộ, đứng dậy hét như sấm nổ. Hay cho bọn sa môn đầu trọc dám xâm phạm lãnh thổ của ta, rồi hùng hổ ngạo mạn nói với bầy tôi thuộc hạ. Chẳng phải hoàng long hoàng liếc gì đâu, lũ sa môn ông Gotama đấy. Không biết chúng có việc gì mà đang dùng thần thông bay đến cõi tam thập tam thiên của ông Đế Thích Nhát Như Thọ Đế kia. Quả thật bọn hèn hạ đê tiện này như đang đâm vào mắt ta. Chúng đã dám làm rớt bụi trên đầu ta và cung điện huy hoàng của ta. Được rồi, hãy chóng mắt mà xem oai lực của ta. Ta sẽ làm cho chúng mịt mờ, chẳng thấy đâu là cõi trời ấy, chẳng thấy đâu là đường đi lối về. Nói thế xong, rồng chúa Nando Pananda bỏ dở buổi tiệc, trổ thần lực đến ngay chân núi Sineru, biến thân mình to lớn và dài bao quanh núi, cuộn tròn cả ngọn núi, chồng lên nhau 7 vòng, rồi phùng mang che luôn cả chóp núi, trùm luôn cả cung trời đao lợi ở bên trong. Thế là từ xa chẳng ai còn nhìn thấy gì nữa, đất trời như một khoảng mông lung mây khói, không gian chợt nhiên như tối lại. Hiện tượng bất ngờ ấy, Đại Đức Ratthapala thưa: Bạch Đức Thế Tôn, trước kia mỗi lần lên ngang đây, con đều nhìn thấy đỉnh Sineru, nhìn thấy cung trời tam thập tam, nhìn thấy cả cung điện Vechachantapasada của Sakka Thiên Chủ cùng với lá cờ trên đỉnh tháp ấy. Nhưng nay thì không nhìn thấy gì nữa cả, trước mặt dường như bị sương khói bít lại, nhân duyên là bởi đâu hỡi Ngài. Đức Phật nói: Này Ratthapala, rồng chúa Nando Pananda nổi giận đấy. Hắn đã dùng thần thông hóa hình to dài, bao trùm núi Sineru đến 7 vòng, bao trùm luôn cả những gì mà trước đây ngươi nhìn thấy. Đại Đức Ratthapala tâu: Hắn có tài thế ư, bạch Đức Thế Tôn? Không những ỷ mình nhiều thần lực, mà hắn còn mạt sát lũ sa môn đầu trọc chúng ta, làm rớt bụi trên đầu hắn. Thế thì nên giáo hóa hắn, cho hắn biết thần thông kia chỉ là con ngáo ộp. Xin Đức Thế Tôn cho phép con dạy hắn bớt cái tánh kiêu căng ngã mạn ấy đi. Như Lai biết con làm được việc ấy, nhưng người đầy đủ duyên lành làm việc ấy không phải là con. Rồi lần lượt chư vị tôn giả Mahakassapa, Padiya, Upali, vị nào cũng ra oai trị tội rồng chúa phạm thượng, nhưng Đức Thế Tôn đều không chuẩn y. Chỉ đến khi tôn giả Mahamokkala bước ra xin phép, Đức Phật mới gật đầu: Phải rồi, chính ông mới là người có đủ duyên với rồng chúa. Ông có biết tại sao không? Con mong được Thế Tôn chỉ giáo. Đức Phật nói với đại chúng: Trong nhiều kiếp, Mahamokkala đã từng gặp gỡ rồng chúa, và rồng chúa thường kính nể sợ oai Mahamokkala. Ngoài ra, Mahamokkala đã nhiều tiền kiếp làm Long Vương, làm Ma Vương, nên rất hiểu tâm lý lẫn những phương pháp làm cho Long Vương nể phục. Đấy là chưa nói Mahamokkala là bậc có thần thông đệ nhất trong hàng thinh văn đệ tử của Như Lai. Hội đủ các yếu tố ấy, dẫu ương ngạnh, kiêu mạn, hung ác, ngoan cố thế nào, thì Long Vương cũng phải tâm phục khẩu phục. Chư tỳ khưu thọ trì lời Đức Thế Tôn dạy, ai ai cũng hoan hỷ về sự dụng tâm chu đáo của Ngài. Thế rồi sau đó tôn giả Mahamokkala bèn trổ thần thông, biến thành một con rồng to lớn và dài hơn cả rồng chúa Nando Pananda. Rồng này da vảy cứng hơn cả sắt nguội, lần lượt cuộn lấy và bao quanh thân rồng chúa đến 14 vòng, phồng cái mang to nặng như quả núi đè lên mang của rồng chúa, rồi dùng thần lực từ từ siết chặt lại. Rồng chúa cảm nghe thân thể gân cốt mình như bị sắp vỡ ra, hốt hoảng, sợ hãi, đau đớn. Rồng chúa hỏi:
Ngươi là ai? Vô duyên vô cớ lại đến đây hại mạng ta. Tôn giả Maha Moggallana đáp: Chẳng phải vô duyên vô cớ này Nandô-pa-nanda. Ta là Maha Moggallana đến đây trị tội ngươi đã vô lễ với Đức Thế Tôn. Rồng chúa Nandô-pa-nanda cảm thấy xương cốt như sắp bị gãy vụn ra từng khúc, nhưng vẫn cứng đầu ương ngạnh nói: Đức Thế Tôn ấy là ai? Ta không biết, ta không phục. Rồi ngươi phải phục thôi. Ta sẽ không nương tay cho đến khi cái tâm của ngươi mềm như bùn nhão. Nói xong, Ngài gia tăng thần lực. Rồng chúa đau lớn, tức giận, hóa ra một luồng khói độc cuồn cuộn tuôn chảy ra bên ngoài, cốt hại mạng Ngài cho bằng được. Tôn giả Maha Moggallana cũng hóa ra một luồng khói độc lớn hơn, cuộn tròn luồng khói độc của rồng chúa, rồi từ từ tuôn đổ vào mắt, vào mũi của nó, làm cho nó khó chịu vô cùng. Nước mắt, nước mũi cay xè. Rồng chúa thổi ra một luồng lửa nóng, bỗng tan sắc chảy đá. Tôn giả Maha Moggallana bèn hóa ra một luồng lửa lớn hơn, đẩy bật luồng lửa của rồng chúa, rồi cứ tìm mắt mũi của nó mà tuôn vào. Một phần thân thể bị siết chặt đau điếng co rúm lại, một phần thì bị lửa và khói thiêu đốt. Rồng chúa thét lên be be, thở hổn hển, nước mắt nước mũi tuôn chảy dầm về. Dùng kế nó giả vờ cất giọng năn nỉ: Thôi ông Sa môn, tôi thua rồi, tôi phục rồi. Xin ông Sa môn từ bi hiện hình ra, tôi không dám láo léo thế nữa đâu. Xin ông hãy tha cho. Biết rồng chúa mưu mô xảo quyệt, chưa thật tâm cải hối, nhưng tôn giả Maha Moggallana vẫn thâu thần lực. Rồng chúa đột nhiên thấy toàn thân nhẹ hẳn, khoan khoái vô cùng. Nó tự nghĩ: hễ vừa thấy bóng của tên sa môn đáng ghét, ta sẽ chộp nhanh lấy và nhai nuốt ngấu nghiến ngay. Nhưng bóng vị sa môn vừa xuất hiện đã vội mất ngay như tia chớp. Rồi trong lỗ tai của rồng chúa cảm nghe đau buốt tận xương tủy. Hóa ra tôn giả Maha Moggallana biết được ý nghĩ độc ác của rồng chúa. Lại nữa, tâm địa của loài rồng này Ngài không lạ lùng gì, nên đã sử dụng một loại thần thông thật cao siêu. Ngài không hề nhỏ lại, mà lỗ tai của rồng chúa cũng không hề lớn ra. Thế rồi Ngài tạo một đường kinh hành đi xuyên từ tay phải qua tay trái, rồi từ tay trái qua tay phải của rồng chúa. Rồng chúa đau đớn giãy giụa kêu gào, nhưng Ngài cũng chưa chịu tha cho. Hết đường kinh hành ấy, Ngài tạo con đường khác, là đi từ lỗ mũi bên trái sang lỗ mũi bên phải, rồi từ lỗ mũi bên phải sang lỗ mũi bên trái. Đến đây thì rồng chúa dường như không còn chịu đựng được nữa. Nó vang vỉ: Xin tha cho, xin tha cho, tôi sợ rồi. Và quả thật nó đã sợ hãi tài thần thông kinh khiếp của Ngài. Nhưng tôn giả Maha Moggallana biết rõ nó, hễ có cơ hội là bị nó ăn tươi nuốt sống ngay. Nên Ngài cười ha hả nói: Này Nandô-pa-nanda, ta còn đọc được ý nghĩ trong óc của ngươi kìa. Đừng hòng mà qua mặt ta, nhưng xem đây, ta sẽ đi ra đây. Đã hết đau đớn, rồng chúa thở một hơi dài. Tuy nhiên chỉ được một lát sau, trong bụng rồng chúa như có một mũi dùi nung đỏ đâm xuyên từ hướng này sang hướng kia. Hóa ra khi rồng chúa vừa mở miệng, Ngài đã đi thẳng vào bụng hắn, mở một đường kinh hành từ hướng Tây sang hướng Đông, từ hướng Nam qua hướng Bắc. Đức Thế Tôn thấy rồng chúa đau đớn quá, Ngài cũng động lòng. Nhưng quá biết rõ sự hung ác của rồng chúa, nếu không làm vậy thì nó không sợ oai. Nên Ngài chỉ mở lời nhắc nhở: Hãy nên thận trọng, này Maha Moggallana. Rồng chúa Nandô-pa-nanda có thần thông rất lợi hại, hãy coi chừng tâm địa của hắn. Bạch Đức Thế Tôn, tôn giả Maha Moggallana nói vọng ra: Đệ tử đã luyện Itthipada tứ thần túc đến chỗ tinh thục như ý muốn.
Xin Ngài đừng lo cho đệ tử, còn tâm địa hắn, đệ tử biết rất rõ như đang đi trong lục phủ ngũ tạng của hắn đây. Dẫu cho hàng trăm hàng ngàn rồng chúa quay lực và cứng đầu, con cũng làm chúng mềm xương. Huống hồ chỉ một rồng chúa tép riêu này. Rồng chúa vô cùng kinh sợ, không rõ Ngài vào bụng hắn lúc nào. Ruột thì đau đến độ không còn chịu nổi, mà tâm trí rồng chúa lại nghĩ: ngươi đi vô, có lúc ngươi phải đi ra ngang đường cửa miệng, và hễ chỉ một tí xíu động cửa tợ mãi long là ta sẽ nghiền nát ngươi ra như bột mới hạ được cơn giận này. Nghĩ thì nghĩ vậy, nhưng rồng chúa cất giọng rất khẩn thiết, rất chân tình: bạch Ngài Sa Môn, tôi đã hoàn toàn khuất phục rồi. Chính oai lực của Ngài đã làm tôi tán đỡm kinh hồn. Từ rày tôi không dám hỗn xược với Đức Thế Tôn kia nữa. Xin trời cao chứng giám cho. Tôn giả Maha Moggallana hỏi: ngươi biết Đức Thế Tôn ư? Dạ biết. Do đâu ngươi biết? Danh tiếng Đức Thế Tôn đã chấn động hoàng vũ, nhất là khi Ngài chứng quả vị Phật. Sao hồi nãy ngươi nói ngươi không biết Đức Thế Tôn ấy là ai? Rồng chúa bối rối: Dạ, tôi đã nói dối. Tôn giả Maha Moggallana nói: cái tội nói dối ấy ta trị ngươi như vậy, ngươi đã tâm phục khẩu phục chưa? Dạ, phục rồi. Vậy ta tha cho đó, biết phục thiện là tốt. Hãy xem ta sẽ đi ra đây. Rồi tức khắc chặn động cửa mảy long. Tôn giả Maha Moggallana không biết đi ra lúc nào, đứng ngay trước mặt hắn với tướng mạo trang nghiêm, thần oai khiếp vía. Nhanh như điện, từ hai lỗ mũi rồng chúa phun ra hai luồng gió độc cực kỳ uy mạnh, như sấm sét, như vũ bão, để giết hại tôn giả Maha Moggallana. Vốn đã biết được ý định của rồng chúa, nên Ngài đã an nhiên trú định tứ thiền. Hai luồng gió độc hung hăng kinh khiếp, tưởng sẽ thổi Ngài tan xác tận biển Đông. Nhưng rồng chúa đã lầm, ngay chính đầu mãi long Ngài cũng không hề lay động. Rồng chúa thấy rất rõ về điều ấy, thất sắc bàng hoàng, nhưng nó quyết chiến đấu đến cùng, không dễ gì đầu hàng được. Biết đến nước này thì tôn giả Maha Moggallana không thể nương tay được nữa. Ngài quyết tung ra đòn cân não, thật sự đe dọa tính mạng nó mới chịu phục. Thế rồi Ngài biến hóa thành điểu vương Gadura to lớn, lừng lững cả một khoảng trời, làm cho thiên hôn địa ám. Điểu vương quạt hai cánh rộng lớn phành phạch giữa không gian, làm cho núi Sineru dường như phải chao đảo. Từ trên cao, điểu vương lao nhanh xuống, lấy hai chân cắm phập quặp vào đầu và thân rồng chúa, siết chặt như hai gọng kềm, rồi nhấc bổng lên cao. Rồng chúa nghe buốt đau tận xương tỵ, máu chảy thành suối. Biết rằng mọi thần thông phép lạ oai lực của nó đối vị sa môn này quả thật là hạt cát mà thôi. Ôi, nó than dài: hóa ra trời cao còn có trời cao hơn. Chỉ một đệ tử của ông Sa môn Gotama mà đã làm cho ta phải dở sống dở chết như thế này, huống nữa là chính ông ta. Nghĩ đến ngang đây, bao nhiêu kiêu căng, tự phụ, hống hách, ngang tàn, tự mãn, cao ngạo, hung dữ của rồng chúa chợt tiêu tan như hạt tuyết phơi giữa nắng mặt trời. Nó gục đầu, cắn răng chịu đựng cơn đau rồi nói: bạch Ngài Sa môn, thật không còn lý do gì để tôi tỏ vẻ cứng đầu ngoan cố được. Ngài có thể dễ dàng chấm dứt sanh mạng tôi như phủi một hạt bụi, nhưng Ngài đã không làm thế. Sự nhẹ tay của Ngài cũng là vì lòng bi mẫn. Ngài chỉ mong muốn tôi bỏ bớt những tánh hư tật ác mà thôi. Thâu thần thông lực trở lại, tôn giả Maha Moggallana gật đầu chậm rãi nói: quả vậy, này Nando Pananda, ngươi đã hiểu được ý ta. Việc giết ngươi đối với ta chỉ cần thời gian một sát na, không hơn không kém. Nhưng ta đã không làm vậy, mới làm ngươi khổ tí chút. Lòng ta đã ái nái lắm rồi.
Tuy nhiên còn biết sao hơn, khi Chúa loài rồng chỉ biết tâm phục khẩu phục những ai tài cao hơn mình. Chúa loài rồng dẫu cho đầu và thân thể sắp bị nghiền nát như cám vụn, cái tâm tranh chiến quyết thắng vẫn chưa chịu từ bỏ. Có phải vậy không Nando Pananda? Rồng Chúa hiện hình thành đứa trẻ, quỳ sụp xuống. Đúng là như thế, cái tánh tôi là như thế. Tôi ngạc nhiên không hiểu làm sao Ngài có thể hiểu biết được tâm địa của rồng Chúa, dường như còn tường tận hơn cả tôi nữa. Có gì lạ đâu này Nando Pananda, vì đã nhiều kiếp làm rồng Chúa nên ta biết. Ta cũng đã nhiều đời làm ma vương, nên sự lường láo, phản trắc, tráo trở, hung ác xảo trá, thủ đoạn của ngươi bây giờ thật chưa bằng 1/16 của ta thuở xưa đâu. Hóa ra là như vậy. Hèn gì tôi không thể qua mắt Ngài được, dẫu là tí chút. Rồng Chúa thốt thế xong, y lạnh mình suy nghĩ. Người ta như thế mà đã dụng tâm tu tập để trở thành một vị thánh hiền thiện, còn ta là gì mà cứ mãi mãi mê trên con đường độc ác tự cao. Rồi rồng Chúa đảnh lễ dưới chân Ngài. Xin Ngài hãy cho tôi nương tựa, hãy cho tôi được cơ hội cải tà quy chánh. Từ nay về sau cho đến trọn đời, tôi sẽ cố gắng chừa bỏ những ác tánh ác tật ở trong tâm. Tôn giả Mahamokkallana cất giọng dịu dàng. Ta tin ngươi làm được việc đó. Ta cũng tin sự cải hối ngươi bây giờ là chân thật. Nhưng này Nando Pananda, Đức Thế Tôn đang ở kia. Ngài chính là Đức Đạo Sư, là bậc thầy vĩ đại của ta, và còn của cả tam giới nữa. Vì lợi ích và hạnh phúc lâu dài cho ngươi, ngươi hãy đến đấy mà quy giáo với Đức Thế Tôn. Sau đó, với vài lời vắn tắt, Đức Phật nói sơ về ân đức và uy lực của ba ngôi báo, sự nguy hại, bất hạnh cùng những quả khổ dài lâu do những ác tâm ác hạnh không chịu hối quá. Khi thấy rồng Chúa đã trở nên nhu thuận tín phục, Đức Phật bèn cho rồng Chúa quy tam bảo, làm nơi nương tựa hướng thượng cho đến trọn đời. Duyên hóa độ rồng Chúa Nando Pananda thế là đã chu toàn mỹ mãn. Đức Phật cùng 500 vị tỳ khưu liền vân hành trở lại Savatthi, ghé nhà trưởng giả Anathapindika để thọ nhận sự cúng dường. Vị trưởng giả đại thí chủ hoan hỷ ra nghênh đón với nụ cười nở trên môi. Bạch Đức Thế Tôn, ông nói: vì nguyên nhân nào mà Đức Thế Tôn và tăng chúng đến trễ như thế này? Này Anathapindika, Như Lai cùng chư tăng trên đường đến Tam Thập Tam Thiên, ngang qua cung điện của rồng Chúa Nando Pananda, và Như Lai đã cho phép Mahamokkallana, con trai của Như Lai, dùng thần thông để nhiếp phục Long Vương hung dữ ấy. Kết quả như thế nào, bạch Đức Thế Tôn? Thần thông của trưởng tử Như Lai là đệ nhất, là tuyệt hảo. Rồng Chúa nhiều oai lực kia đã quy phục, đã nhu thuận, đã có đức tin và đã quy tam bảo. Nghe vậy, vị đại phú hộ vô cùng vui mừng, hớn hở chắp tay lên đỉnh trán. Thật là quý hóa, thật là điều đáng hoan hỷ. Vậy đệ tử xin cung thỉnh được đặt bát cúng dường Đức Thế Tôn và đại chúng tỳ khưu tại Tư Gia, không phải một ngày mà là suốt 7 ngày như thế, để chia vui cùng chúc mừng tôn giả Mahamokkallana đã làm nên một kỳ tích hy hữu.